Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Không nghĩ là chồng mình cũng khá đẹp trai vậy. Nói là để lên chương trình Tình Xem mà muốn tìm người để mình cưới luôn. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để cùng đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em, mời hai em giới thiệu về mình. Dạ, em tên Hồ Xuân Tấn, năm nay 31 tuổi, là nghề nghiệp là kinh doanh. Còn em? Em tên Lê Quỳnh Anh, em 27 tuổi, nghề nghiệp là bác sĩ. Bác sĩ gì cưng? Dạ, pháp y ạ. Em ngạc nhiên mà em còn khà em cười. Bác sĩ pháp y không có đơn giản đâu nha. Nhưng mà phải... Hơi bị ấn tượng với em á. Dạ. Tại vì em là một người phụ nữ mà nhỏ nhắn mà rất là xinh xắn. Dạ. Sao em gan quá vậy? Em làm bác sĩ pháp y là... Em học đa khoa xong đang theo đuổi ngành đó rồi em thấy ra có đam mê. Vậy đó hả? Dạ. Sợ không? Ban đầu thì sợ chút, bây giờ hết sợ rồi. Không quen rồi đúng không? Nhưng mà từ lúc có bầu là mình ở nhà không hay là vẫn... Dạ, ở nhà. Đúng rồi, có Không bầu đi mà làm. đâu Đúng đâu rồi, thể nào đúng mà rồi. đi công việc có được. Đúng Dạ, rồi, đúng đúng chưa? rồi. Nhìn hai bạn rất là quen. Anh không biết là đã gặp các bạn ở đâu rồi. Bây giờ Hả? đoán chị biết nè. Hay không? Một chương trình. Chương trình gì? Em thực là không biết không hay là em xạo? Không biết thiệt á. Bạn muốn hẹn hò đúng không? Dạ, Dạ, đúng rồi nha. Đó là chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Nhờ ông Tơ Quyền Linh và bà Nguyệt Cát Tường cho nên là hai bạn đã share duyên kết tóc cho hai bạn đúng không? Nói chung là không có biết gì hết, giống như mình lên đăng ký chương trình để tìm bạn. Ý trung nhân của dạ, mình ý đó. trung nhân vậy đó. Cho nên cũng có đó là cái duyên số của mình á. Rồi anh tìm sao tới giờ ngồi đây luôn. Mà chị hỏi là lúc mà tụi em nói chuyện mà chưa thấy mặt đó thì không nói chi, nhưng mà lúc mà thì thấy mặt nhau rồi á là cái cảm giác có giống lúc trong đầu mình tưởng tượng không? Không nghĩ là chồng mình cũng khá đẹp trai vậy. Với lại cứ nhìn vô thấy sao hai người cứ giống nhau. Tức là giống như mình gặp cái tự nhiên mình cảm giác giống như nó có cái gì đó là một cái sợi dây mà nối từ trong tiềm thức từ ngày xưa đúng không? Dạ, nó rất là gần gũi đúng không? Dạ. Cái cảm giác ngộ lắm á Bin. Nhưng mà anh suy nghĩ nha, khi đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, thường là những người mà người ta không tìm được cái ý trung nhân của mình ở ngoài đời. Dạ. Cho nên họ đến với chương trình. Hai bạn nhìn bề ngoài ai cũng đẹp trai đẹp gái hết. Nghĩ là này cũng đầu qua dữ lắm, là đây cũng hao đại gia dữ lắm nè. Chắc chắn là tham gia chương trình là muốn lên truyền hình thôi chứ không một cái lý do nào khác. Em tham gia là mẹ em đăng ký cho em. Xong rồi cái ngày hôm đó đi học thì có nhận cái lịch casting thì em đi ra em đi. Lúc đó mình đang theo đuổi pháp y thì mình nghĩ chắc cái ngành của mình người ta cũng vẫn quen với mình mà người ta không tiến xa thôi. Tại vì người ta nghe cái ngành nghề của mình người ta cũng nhạy cảm. Cho nên mạo hiểm rồi mình đi. Còn em sao? Sao em tham gia chương trình? Giống nhìn lại thấy cũng lớn tuổi rồi, tại lúc đó cũng 28 tuổi. Thì em nói là để lên chương trình, tại chương trình cũng hay á, thấy cũng giới thiệu thực tế cho mình xem, mình muốn tìm một người để mình cưới luôn, thì em biết mai đâu thì mình cơ hội thêm nữa. Dạ thì không ngờ. Dạ không ngờ cũng cái duyên nó đến. Dạ. Không ngờ chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò lại vợ vừa đẹp vừa giỏi ha. Trời ơi, chồng cũng vậy, vừa đẹp trai lại làm kinh doanh đúng không? Dạ. Nếu chị còn trẻ thì chị sẽ tham gia chương trình. Khi mà dán cái màn lên biết là trường mà gặp tôi thôi. Nhưng mà sau khi mà hai bạn biết nhau nè, rồi tìm hiểu nhau nè, rồi bây giờ thì là đã sau đám cưới và chuẩn bị có một thành viên mới như vậy á, các bạn có dịp mà gặp lại cái ekip của chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò chưa? Dạ có. Tại vì thực ra là có nhiều khi á, mọi người lại nghĩ rằng á, là cái câu chuyện của các bạn là không có thực tế mà là tạo dựng lên để cho nó có một câu chuyện đẹp. Khi tham gia chương trình vợ chồng em trải qua nhiều chuyện lắm. Sau đó nhiều gặp chuyện nhau lắm. thì sao? Rồi cũng nhờ sự động viên của anh chị trong chương trình đối với em thì vợ chồng em mới tiến xa hơn, mới lấy nhau. Thì bạn có thể chia sẻ là sau cái bấm nút đó thì cái câu chuyện tình của hai bạn diễn ra như thế nào? Bạn chia sẻ luôn đi. Thì sau cái bấm nút của chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò á, nói chung là gặp nhau ấn tượng ở bề ngoài, thấy vợ em cũng nói chuyện cũng chững chạc, cũng như là lễ phép. Chị của mình rất là thích mẫu người đó, nhưng mà mình chỉ nghĩ là bên bề ngoài thôi, tại vì em là kinh doanh gặp rất là nhiều người đối tượng. Thì khi mình gặp bên bề ngoài thì mình khó đánh giá được. Mình cứ để từ từ mọi chuyện diễn ra một cách tự nhiên, chứ mình không có lúc đó mình không có dồn dập liền, cũng để xin số điện thoại xong rồi từ từ một thời gian sau tìm hiểu, nói chuyện một vài lần thấy hợp thì xong mình mới mời về dưới nhà, xong để gặp rồi đánh giá. Thì ở dưới nhà em thì cũng thấy thích, thấy vợ em lại giỏi vắng chuyện gì lễ phép, thì đó lại làm một cái động lực cho mình nữa. Mình cảm nhận mình là một chuyện, nhưng mà khi tới với người lớn người ta có kinh nghiệm nhiều á, nhìn ta nói thì mình lại thấy tự tin hơn. Rồi mình thấy là đây cũng có lẽ là một nửa của mình rồi. Đó, mình thấy quyết định của mình là gần như chính xác. Còn vợ thì sao? lúc quay xong thì cũng có xin số. Cả hai vợ chồng tìm hiểu nhau cũng 6 tháng.
rồi chính thức yêu nhau là 1 tháng 17 ngày rồi mình mới tiến tới đám nói, đám hỏi, rồi đám cưới. Tại đối với vợ chồng em á, chia sẻ với nhau là yêu nhau dễ lắm, một cái nhìn thoáng qua cũng yêu, nhưng mà để mà nếu mà đi hai chồng tiến xa hơn á thì phải lắng nghe và hiểu nhau. Tụi em lấy nhau là bao lâu rồi? Cũng mới đây, cũng còn gần 1 Vậy năm. thì Dạ. trong cái thời gian về ở chung nhà với nhau, vậy thì có vỡ mộng gì về cô vợ này không? Coi như đến giai đoạn vạch mặt đó. Em thì cũng không có vỡ mộng gì nhiều, nói chung là cũng đáp ứng của mình cũng 70% rồi cái sở thích của mình rồi, nhưng mà có cái thì nhiều khi vợ hay nói nhiều cằn nhằn, nói chung là như mình nghĩ cái điều đó là vợ nào cũng vậy, hơi bị hung dữ chút xíu. Hơi bị hung dữ xíu. Nào giờ có động thủ với em chưa? Nói chuyện lớn tiếng thì có chứ chưa động thủ. Thế em đó. Đại hội vạch mặt. Chồng em cũng không có vấn đề gì hết, ngoài ảnh mê tập gym thôi. Tập gym á hả? Dạ, mê tập gym tốt với chứ. hơi vô tư. Tập gym tốt ạ, giữ Dạ. được cái phong độ đó tốt lắm á. Sáng 5 giờ là thức rồi, ăn nhẹ rồi đi tập xong rồi về ăn rồi tắm đi làm. Mê gym lắm mà. Lúc thời gian đầu là có khi hai vợ chồng cả ngày gặp nhau chắc được 1 tiếng, nói chuyện với nhau chừng 2 câu, nay nó ngủ. Tới lúc có bầu thì đổi sang buổi sáng, còn trước đó là cứ chiều rồi đi 9 giờ về là phải nghỉ ngơi 10 phút, ăn 15 phút, nghỉ ngơi tiếp 15 phút rồi đi tắm xong rồi đi ngủ. Rồi chế độ ăn uống nữa mà, Rất đúng rất không? rất Dạ. rất là quy tắc. Em Dạ. có nào mà em có chút ganh tị với cái gym không? Ghen với cái gym á. Đó. Mà nhất là trong cái giai đoạn mà em đang mang bầu. Có bao giờ trong đầu em nghĩ là ông chồng này ông đến cái phòng tập gym đó là vì cái khác hơn là mấy cục tạ? Dạ không, em không nghĩ vậy đâu. Lúc đầu buồn lắm, em hay khóc lắm, hay tức lắm, tại vì đã lấy mình rồi, mình nhiều khi về cái mặt mình ảnh chưa nhìn mà ảnh nhìn cái hũ sữa trước rồi. Phải ăn sữa, trái cây rồi uống sữa. Nhiều khi bực quá. Mà chồng em rất là im, hai chồng mà cự lộn em đã im, ảnh cũng im, em đổi phương hướng và không im nữa, chửi để cho hai đó. Anh vẫn im, cứ cười lầm vậy đó. Thì nhiều khi em thấy, nhiều khi em nói đang có bầu đang bực mà còn điên thêm. Em có cho rằng chồng em bị vô tâm không? Cũng khá vô tâm, tại vì thời gian đầu ảnh chưa có quen với cuộc sống mà có một người bạn đời kế bên. Anh nhiều khi ăn cái gì cái ảnh ăn gần hết rồi anh mới nói chết chà, em ăn chưa em? Coi như ăn mình trước á. Ảnh quen cái thói quen đó rồi thì ăn ngon cái mình nói ủa sao anh ăn hết rồi, anh mới kêu em không, anh ăn thử coi đó có dở hay ngon. Em nói vậy là đúng rồi, tại vì ngon anh ăn hết rồi, đấy gì còn cho em ăn nữa. Đến khi mà anh ăn cái gì đó anh không thích, anh nói vợ ăn này đi vợ, lại em biết cái đồ ăn nó dở. Anh không hợp với sở thích. Có gì không? Thời gian đầu em cũng vô tư chuyện đó, tại vì em cũng biết nấu ăn đó. Em cứ nấu xong mình thấy mình nấu xong mình muốn thưởng thức món ăn mình liền, thì nó đang nóng đang ngon thì mình muốn ăn cho nên ăn liền. Bây giờ có vợ em cũng nghĩ vậy. Nhiều khi có vợ giờ cũng ngồi ăn nhưng mà bây giờ cũng hơi có mà ít hơn, cũng mình sẽ ăn nhưng mà còn gần xong mình nhớ tới vợ. Coi như ăn chưa? bắt đầu quen với cuộc sống là có một người bên cạnh mình, đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi cái gì? Rồi ít lên Facebook á, vợ em ưa lên Facebook, em không biết câu gì nhưng mỗi lần em nói rồi sao em bỏ thời gian lên Facebook nhiều quá vậy, sao em nằm nghỉ ngơi hay gì đó, vợ nó lên coi mấy clip về em bé hay này kia, nó chia sẻ thông tin cái em cũng thông cảm, em cũng biết, nhưng mà nhiều khi đừng coi quá khuya quá cũng không tốt. Đang có bầu ôm điện thoại Bớt nhiều quá không? không có tốt. Dạ. Cái đó là khẳng định luôn, không có tốt. Rồi còn em mong muốn ông xã em thay đổi cái gì? Mong muốn là thương vợ nhiều hơn chút nữa. Chưa đủ á. Dạ. Em mỗi lần cãi nhau phải nói chứ im khó chịu lắm. Tại vì bình thường hai chồng đã chẳng nói chuyện với nhau nhiều rồi, chỉ có được cái cãi nhau là mới nói với nhau nhiều thôi. Còn em mà giận lên chỉ có em chửi và ảnh cứ im. Mình chẳng hiểu anh đang nghĩ gì nhiều. Nghĩ là vợ có bầu nên không lời qua tiếng lại có không hay. Lớn tiếng em chỉ nói vợ em nhỏ câu nói em nói nhỏ, hay nhiều khi người ta ở ngoài ta nghe tưởng nói em nói chuyện mình. Tại vì em không bao giờ em nói nha. Dạ em cứ nói quang lên em ngồi em ngu. Em bây giờ gì nè em, cái lúc mà gây lộn thì đừng có nói. Dạ. Để cho qua cái chuyện đó, nhưng mà khi mà không gây lộn nữa em phải kiếm cớ kiếm chuyện để em nói chuyện với vợ em, để chia sẻ với vợ em. Ví dụ như là cái clip mà về em bé đó, em coi mình chi em bắt chồng em coi chung. Anh chẳng thích gì. Không thích phải coi là vì những cái kiến thức tối thiểu em phải có. Dạ. Khi hai vợ chồng cùng coi chung một cái vấn đề gì đó là có một cái sự chung nhau á, thì cái tình cảm nó sẽ khác. Vợ em sẽ bớt cảm thấy cái sự mà đơn điệu trong cuộc sống nè, bớt đi cái buồn chán, cái cô đơn á. Nhiều khi người ta nói trời tự nhiên mình tự cô đơn trong căn nhà của mình á, rồi cảm giác đó dễ sợ lắm. Tại vì khi em đi tập gym em xả được, chứ vợ em là đâu có xả được. Đó bây giờ coi điện thoại nhiều quá thì cũng không tốt cho em bé. Thì giờ phải làm sao? Cần cái sự mà chia sẻ của chồng mình. Chị nghĩ em phải thay đổi ngay từ giờ phút này.
Đó, còn em yên tâm là sau khi vợ em sanh xong rồi á thì cũng chưa có hết càm ràm đâu. Lại tại vì người ta còn cái hậu sanh nữa. Càng phải nhịn nữa. Dạ. Và càng phải chia sẻ. Em phải chia sẻ không là vợ em sẽ bị stress. Dạ. Cái đó nói nghiêm túc luôn. Bây giờ đang bị stress rồi nè. Mà nếu mà sau khi sanh mà em vẫn tiếp tục là lúc nào em chỉ im lặng, lúc nào em chỉ cười và đam mê Là với cô ấy cái chỉ còn sở thích của mình, càng nặng hơn nữa. là mệt mỏi luôn á, là bị stress nặng luôn đó. Cái đó chị Đừng nói bao thiệt. giờ để cho cô ấy ngồi một mình. Nó con ơi, ba con không có thương mẹ, cái là rồi 31 năm thương mẹ. Nói hoài vậy anh, ngày nào em cũng nghe nói vậy. Chẳng bao giờ em thấy là con đang làm gì vậy, em học thai giáo về cho em bé thì muốn cả hai vợ chồng cùng thai giáo, còn ảnh thì hello vậy thôi. Còn chẳng bao giờ con ơi con sao, hay đạp mẹ, nhiều khi đang ăn cơm đạp em khóc luôn á. Còn nhìn lại chồng mình ăn rất ngon, rất tỉnh. Chị nói em nghe, vợ em là một người phụ nữ rất là bản lĩnh, rất Dạ. là cương nghị và có tính độc lập rất là cao. Dạ. Nếu mà em gặp một cô vợ mà không có bản lĩnh á, thì em còn mệt mỏi nữa. Em không Đúng có rồi. thời gian đi tập gym đâu. Rồi em không có cười mãi được như thế này đâu, mà thế nào cũng sẽ gây lộn. Tại vì lúc người phụ nữ có bầu người ta nhiều cái kỳ khối lắm. Đúng rồi. Dạ. Đó là một cái điều may mắn trong cuộc đời của em rồi đó. Cho nên chị thấy là tụi em quen nhau nó đã gần như là một cái trời định rồi. Qua chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò như vậy tụi em đã gặp được nhau. Rồi bây giờ tiếp tục tụi em lại chia sẻ cái chuyện cuộc sống của tụi em trong cái chương trình Vợ Chồng Son. Thì chị nghĩ rằng á, là đừng bao giờ để mất nhau. Và chị nghĩ rằng á, là cái cuộc sống của tụi em nên dành những cái điều gì tốt nhất cho nhau trong cái gia đình nhỏ của mình. Và cái người mà tạo được cái điều đó thì là cái người chồng. Em phải tự chủ động làm cái việc đó. Em phải khám phá tiếp, vợ em chưa khám phá hết đâu. Em còn phải khám phá nữa. Cái đó chị nói nghiêm túc. Rồi, chúc hai em luôn luôn hạnh phúc và chuẩn bị đón chào thành viên mới khỏe mạnh, bình an và Hạnh phúc. hạnh phúc. Dạ, Dạ. Dạ, em cảm ơn anh chị. Dạ. Vừa đen vừa xấu mà em cực kỳ ghét. Thì vợ em là trắng nhất, đẹp nhất nên em thấy vậy em bắt ghế em sát vô, em giả bộ em đổ nước vô. Sao bị lợi dụng rõ ràng vậy mà không biết. Và bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để đón chào cặp vợ chồng thứ hai. Mời em giới thiệu về mình. Dạ em xin tự giới thiệu, em tên là Dương Hữu Toàn, hiện năm nay em 24 tuổi, hiện đang là tài xế lái xe. Còn em? Em tên là Vương Bảo Uyên, năm nay em 24 tuổi, em là thợ uống tóc. Hai em là gặp nhau và quen nhau trong trường hợp nào? Em và chồng em gặp nhau là thông qua một người bạn chung. Hôm đó thì người bạn chung đó mới rủ em và một người bạn nữa đi ăn uống. Thì trong lúc ăn uống thì bạn em mới kể là có một người bạn mới bị thất tình, nói chung là cũng bị bạn gái cũ dạ. Nên là em cũng nghe, em cũng nghĩ trong đầu là trời ơi sao bị lợi dụng rõ ràng vậy mà không biết. Lợi dụng hả? Là cái bạn Dạ, bị lợi dụng. dạ đúng rồi, bạn chồng em á. Thì em mới nghĩ vậy thôi, cũng không có suy nghĩ nhiều. Sau chồng em tới em mới có ấn tượng mạnh với chồng em. Đó là một người vừa đen vừa xấu, để vậy còn mặc một cái áo dài cách tân màu xanh chuối. Áo dài hả? Dạ lúc đó chồng em làm ở buffet. Cái đồng phục của nhà hàng đó nó vậy đó. Rồi mang thêm một đôi giày mõm cá sấu mà em cực kỳ ghét những ai mà mang cái đôi giày đó, nên là nói chung ấn tượng đầu tiên là cực kỳ xấu luôn. Còn ấn tượng của em đối với vợ là lúc đầu lên thì thấy trong bàn thì vợ em là trắng nhất, đẹp nhất nên em thấy vậy em bắt ghế em sát vô em ngồi liền. Cho lên luôn hả? Dạ, hai cái ấn tượng nó công trắc nhau á. Là màu đen với màu trắng rõ rệt. Dạ. Dạ. Rồi trong suốt cái buổi đó rồi là chắc là em chủ động là trò chuyện rôm rả đúng không? Dạ đúng rồi, em là người chủ động, rồi em còn giả bộ em đổ nước vô nên em lấy khăn em chùi giùm. Ủa mà lúc đó là vợ em là mặc quần dài ha? Dạ quần sọt anh. Đổ lâu rồi. Dạ phía trên. Rồi có để yên cho lao không? Dạ không, thì Em cũng thấy đẩy có ra. Xong rồi em mới thấy vô duyên quá, nhưng mà em nghe kể câu chuyện các bạn là các bạn ngu hồi nãy á, thì em mới ghé qua em nói bạn mình nói thiệt, các bạn á, bạn ngu thiệt á. Xong rồi chồng em mới chớ mắt ra nhìn em, xong rồi nói không, mình nói thiệt mà. Sau cái câu nói của vợ em á thì em mới nói trời, người đâu đẹp mà vô duyên quá, em mới nghĩ trong đầu vậy. Em mới nói là lần này anh thì cua cho bỏ ghét. Rồi xong thì lúc đó vợ em đi vệ sinh, em mới xin số điện thoại của vợ em qua người bạn đó. Về em mới liên lạc rồi làm quen. Nhưng mà trong cái buổi đó là tụi em ngồi với nhau là xong rồi đi về hay là đi tiếp tục tăng hai nữa? Xong thì đi về, thì lúc đó chồng em cũng ga lăng kêu là thôi để mình đưa bạn về. Thì anh đưa em về thì mới nói một câu nghe sếp, Uyên có hay đi về một mình không? Em nói là thì cũng có một mình thì đi về một mình thôi. Xong anh ấy nói là từ nay trở đi á hả, Uyên không phải đi về một mình nữa, Toàn sẽ đưa Uyên về.
nói chung là lúc đó em cũng thấy xinh xến em đấy là Rỡn da gà. dạ, đúng là Một cái kiểu rất trời là- ơi, đó là một cái kiểu là- kiểu cô gái rất là Một cái cổ kiểu rất là xưa. ngôn tình. Dạ. Nhưng mà em thì không hợp với kiểu đó. Nhưng mà em không thích cái kiểu mà soái ca ngôn tình kiểu đó. Dạ, đúng. Thế thì điều gì mà khiến cho em lại và Từ anh ghét này á, yêu nhau? từ ghét mà chuyển từ thành ghét yêu á. Hôm đó chồng em mới rủ em đi coi phim. Em thì rất là sợ ma. Thì bữa đó không biết sao rồi hết vé hay sao đó thì chồng em lại mua phim ma. Thế là vô em sợ quá, em cứ bám với lấy chồng em. Xong rồi anh ấy lợi dụng nắm tay em. Xong rồi ra thì anh ấy mới nhẹ nhàng nói là Uyên có đồng ý làm bạn gái của Toàn không? Toàn sẽ bảo vệ Uyên đồ này nọ. Thì nói chung là em cũng cảm thấy cảm động nên là em cũng đồng ý. Vậy là từ lúc ghét cho đến lúc đi coi phim là bao lâu? 2 tuần. Vậy là trong 2 tuần là từ ghét chuyển qua là xúc động rồi đó, đúng không? Từ cái hôm xem phim đó xong rồi đến lúc hai người mà đám cưới á là lâu không? 6 tháng là cưới. Rồi sớm không em? Sớm. Sớm. Sao cưới sớm dữ vậy? Dạ, nói chung là một hiểu lầm nho nhỏ giữa hai gia đình. Ba mẹ chồng em á, thì mới xin lên nhà em là để thăm hỏi gia đình. Còn phía của nhà em á, thì lên thăm hỏi là gần giống như dạm ngõ nên là nó hơi nhanh. Thì sau khi dạm ngõ xong bên vợ em mới nói với bên nhà em là thôi thì giờ hai đứa nó cũng vậy rồi, anh chị về đi coi thầy đi rồi mình chọn ngày cưới luôn. Thì lúc mà coi thầy á, thì ổng bảo là đám hỏi trong năm nay rồi một là cưới liền luôn, không thôi là 2 năm nữa. Thì ba mẹ thấy vậy thì cũng lỡ đám hỏi rồi mà để con ta 2 năm 2 nó năm tội mới chịu sao nổi. dạ nên thôi đám cưới luôn trong năm luôn. Vậy là cái thời gian nó quá nhanh như vậy á. Lúc cưới nhau xong rồi á chắc là cũng vỡ mộng nhiều lắm hả? Lúc mà em có bầu á, là mọi chuyện có bắt đầu là cũng hơi xấu đi rồi. Lúc đó chồng em bắt đầu là đi chơi nhiều hơn. Hai vợ chồng bắt đầu cãi nhau nhiều. Ủa em tại sao lúc vợ mang bầu mà em lại đi nhiều là sao? Lý do gì? Lúc mà vợ em mang bầu á thì tính tình thay đổi, hay càm ràm em lắm, với lại chuyện nhỏ nhặt gì cũng lôi ra kiếm chuyện chửi hết nên em rất là ức chế. Rồi đi làm thì mệt rồi mà về gặp cái cảnh đó nữa nên em thấy như bị stress vậy đó, em luôn tìm cách né với mặt vợ em. Còn cái lý do này nữa không? Dạ có anh. Bình thường lúc đầu thì vợ em có 52 kg nhưng mà khi mà mang bầu á tăng lên tới 75 kg lần anh. Giờ vừa càm ràm em rồi xấu nữa nên em rất là bực mình trong người. Có nhiều Xấu vừa đây có nghĩa vừa là- xấu người xấu nết luôn Dạ đó đúng phải rồi, không? cái đó là đúng luôn á. Có những người ta tăng cân nhưng mà về cái làn da, về những cái trạng thái nó vẫn không thay đổi. Dạ. Lại có những người phụ nữ tăng cân rồi còn về cái hình thức bên ngoài nó sẽ trở nên mụn người sưng húp này đó, là vợ em có. Dạ có anh. Vì lúc đó tay chân của vợ em nó sưng, nó phồng lên giống như là bị phỏng vậy á. Rồi mặt có bị mụn không? Mặt thì không có mụn nhưng mà mũi thì nó to lên biến dạng. Em nói chung em nhìn vô gương em còn thấy không nhận ra mình nữa. Lúc đó em stress lắm tại vì trước đó em nghĩ là mình cũng không đến nỗi nào, nhưng mà có bầu xong mình cảm thấy mình vừa mập vừa xấu nè. Nói chung là không có vui trong lòng nữa và cũng sợ chồng chê. Khi chồng mà bỏ đi liên tục như vậy, cái cảm giác em sao? Em có nghĩ là vì có lẽ mình xấu quá cho nên chồng mình bỏ đi không? Hay là do là mình càm ràm? Em cũng biết á, là lúc đó mình cũng xấu thiệt và mình cũng hay càm ràm thiệt, nhưng mà cái bản thân người phụ nữ mang thai á, người ta có nhiều cái suy nghĩ cứ ở nhà á, là nghĩ chồng mình đi ra ngoài đường vui vẻ rồi còn mình thì cứ phải ở nhà. Với lại em cũng còn trẻ nữa, nhìn thấy bạn bè mình đi du lịch đồ này nọ đó, nhiều khi em cũng thấy là ủa sao kỳ vậy, bạn bè mình thì còn được đi chơi còn mình thì có gia đình rồi, nhiều khi không được đi đâu rồi vậy, nên em cũng ức chế nhiều. Em chịu đựng cái tình trạng đó trong bao nhiêu lâu? 6 tháng 6 tháng. là 6 tháng. tháng thứ 7 là em đã về nhà, em là ở Đà Lạt để đợi sinh. Rồi lúc đó có chia sẻ với ai được không? Hay là Dạ không. tự mình ôm Dạ, tự mình cái nỗi thôi. buồn đó một mình? Tại vì em quan niệm là mình đã đi lấy chồng á thì buồn vui của mình á thì thật ra mình nên giữ cho mình. Thì nếu mình nói cho ba mẹ mình biết á thì mẹ mình buồn nên em không kể cho mẹ em nghe. Không kể cho mẹ, Không không kể cho bạn, Dạ không. không chia sẻ cái điều đó với chồng. Dạ. Vậy thì em giải tỏa cái ức chế đó bằng cách nào? Dạ, chửi chồng. Chửi chồng. Ý là chồng. giống như chồng em về thì em sẽ tìm những cái lý do gì đó để em nói ảnh, để giải tỏa cái tâm lý của mình thôi. Mà nhiều khi ảnh cũng hơi vô tâm thì cũng không nhận ra cái điều đó. Nãy giờ em nghe vợ em chia sẻ vậy á, cái cảm giác em sao? Em thấy thì lúc đó em cũng vô tâm thì em không có tâm lý, tại vì em thấy em cũng còn trẻ nên em cứ chơi thôi chứ em đâu có nghĩ trong người là vợ mình bị thay đổi vậy, có suy nghĩ như vậy nên stress kiếm chuyện với mình đâu. Thực ra là tụi em không xử lý đúng cách trong cái mối quan hệ với nhau. Nói chứ trách chồng thì cũng có trách, nhưng mà nếu mà bây giờ mình bình tĩnh mình nhìn lại thì mình cũng sẽ thấy là nếu như hồi đó mình xoay cái chiều hướng theo một cái hình thức khác thì có lẽ là nó sẽ có lợi cho cả mình và cả chồng hơn. Ví dụ như thay vì mình chửi bới chồng mình thế này thế nọ thế kia thì mình
mình xả cái stress đó, cái áp lực đó bằng một hình thức khác. Ví dụ em phải cho chồng em thấy những giọt nước mắt của em, cái buồn bã của em, cái cô đơn của em khi mà em bị ở nhà một mình như vậy và em không thể chia sẻ được với ai. Đó là một cách. Cách thứ hai, mình nói thẳng với chồng tất cả những điều đó. Em biết là anh bỏ đi là bởi vì em thay đổi về hình thức quá nhiều, nhưng mà anh phải hiểu rằng bởi vì như thế này, bởi vì như thế kia, thì chắc có lẽ là chồng em sẽ hiểu hơn. Tại vì giá mà đây là một người đàn ông mà 27, 28, 30 tuổi, có lẽ là anh ấy sẽ xử sự khác. Nhưng mà tội nghiệp là em bé mới 23, 24 thôi. Lúc mà vợ có bầu là lúc 23 thôi. Cho nên làm sao mà có thể suy nghĩ được những điều đó. Đó thì đây là một cái kinh nghiệm. Đó là về phía vợ nha. Còn về phía chồng, đúng là em quá vô tâm. Khi vợ em có bầu, đáng lý ra em phải lên mạng để em biết cái kiến thức về cái người phụ nữ khi có bầu họ sẽ thay đổi như thế nào, thì em sẽ hiểu được tại sao vợ em lại như thế. Mình phải tìm hiểu, đúng không? Cho nên thực ra trong cái việc vừa qua thì cái lỗi chồng nhiều hơn. Do đó ngay bây giờ, ngay lúc này, bạn làm một cái điều gì đó thiệt là đẹp với vợ bạn để chuộc lại cái lỗi lầm. Cũng nhân dịp lên chương trình thì anh biết trong khoảng thời gian qua anh rất là vô tâm với em, khiến em buồn và stress. Có ấn tượng xấu với anh thì bây giờ cho anh xin lỗi. Đó, đứng lên ôm ôm cái cô anh nào. Đó. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng tại hệ thống Sinhao Spa và Cosmetics trị giá 3 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifect giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol. Trị giá của bộ sản phẩm này là 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ quà tặng chăm sóc răng miệng đến từ công ty dược phẩm Hoa Linh, bao gồm kem đánh răng dược liệu Ngọc Châu bảo vệ lợi, chắc chân răng và ngăn ngừa nhiệt miệng, và nước xịt thơm miệng thảo dược Relax cho hơi thở thơm mát, tức thì thoải mái tự tin giao tiếp. Và món quà thứ tư đó chính là một món quà bé bé xinh xinh, một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời hai cặp chúng ta đâu lưng lại và nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ bạn thích ăn món gì nhất? Rồi, vợ của Toàn thích ăn món gì nhất? Hủ tiếu khô. Giống được. Rồi, vợ bạn thích ăn gì nhất? Đâu, mẹ bầu thích ăn gì? Gà nồi hầm xả, hủ tiếu khô. Thôi nói chung cũng đúng. Đúng, thôi tính tôi sầm đi. Rồi, mời hai cô dâu bánh tôi xì. 1, 2, 3. Rồi, mời. Chọn nào. Mệt quá. Rồi bắt đầu nè. Hai chồng bước lên. Rồi em màu gì? Dạ màu hồng. Màu hồng. Rồi, Rồi tôi chị màu màu xanh vàng. đó. Rồi. Chị màu vàng. Thuận và chị Vân sẽ mở trước nha. Mời khán giả, đếm nào. 1, 2, 3. Mời hai cặp vợ chồng để tay lên và đếm nào. 1, 2, 3. Như vậy là khán giả chúng ta sẽ có hai cơ hội nhận được phần quà đến từ chương trình Vợ Chồng Son. Đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng đến từ Sinhao Spa và Cosmetics trị giá 3 triệu đồng, và một bộ sản phẩm chăm sóc răng miệng đến từ dược phẩm Hoa Linh. Tuy nhiên để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời được câu hỏi của Diệu Vân. Và câu hỏi đó như sau thưa quý vị khán giả. Câu thứ nhất, cặp vợ chồng ở cặp đôi thứ nhất gặp nhau trong chương trình nào? A. Chương trình Kết Nối Trái Tim. B. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Và C. Chương trình Bạn Đường Hợp Ý. Quá dễ phải không nào? Câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son đã hết. Chúng tôi xin nói lời tạm chia tay quý vị. Và chúng ta chỉ tạm chia tay thôi các bạn ơi. Bởi vì mỗi một tối Chủ nhật, chương trình Vợ Chồng Son sẽ được phát trên kênh HTV7 lúc 22h30. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. 18 giờ thứ Bảy tuần này, xem gì trên HTV7. Những cô nàng siêu đáng yêu, những anh chàng siêu hài hước, những chuyến đi thú vị, nhưng cũng lắm gian nan.
Con đã lớn khôn, 18 giờ thứ 7 hàng tuần chỉ có trên HTV7.